Nè, ngươi muốn làm gì? Hoàng gia, ta có chuyện khẩn cấp, cầu kiến Dương gia. Xin ngài làm ơn thông cảm giùm cho ta vào gặp Dương gia có được không? Không có được, đi về đi. Nè. Dạ đây, Hoàng gia, ngài làm ơn đi. Đây là tấm lòng thành, ngài cho ta vô trong. Lần sau ta nhất định sẽ đền đáp ngài đàng hoàng. Đi. Lão gia. Hoàng gia, làm ơn đi mà. Ngài không thể như vậy. Ta cầu xin ngài cho ta gặp Dương gia đi. Ta cầu xin ngài Cho mà. ngươi biết nè, ngươi còn đứng để làm phiền ta không khách sáo với ngươi đâu. Ta có chuyện gấp thật mà, Hoàng gia, làm ơn Mau đi. Lão gia. Dù sao, đằng nào ta cũng sẽ chết. Ta liều cái mạng già này. Dương gia, Nè. Dương gia, Dương Đừng gia, kéo hắn ta đi. Dương lên. gia, Dương gia cứu mạng. Dương gia, Đi. Dương gia cứu mạng. Dương gia, Lão gia ơi. Dương gia, Đi nhanh lên. Dương gia, Khoan đã. Dương gia. Dương gia. Dương gia, Dương gia, ngài đúng là Bồ Tát sống cứu khổ cứu nạn của dân. Dương gia, ngài nhất định phải vì con dân huyện Bảo Lai rửa sạch oan khuất. Dương gia. Bao đại nhân thay hoàng thượng đi tuần nhận đơn kiện 3 ngày. Người có quan tình thì tới đó đánh trống kêu quan. Ta tin rằng bao đại nhân là thanh thiên, nhất định sẽ trả lại công bằng cho ngươi. Có nghe rõ chưa? Đi đi. Dương gia, Dương gia, Thảo dân muốn kiện người bao đại nhân tin dùng nhất. Ngài mà không để mắt, cả nhà Thảo dân 10 mấy mạng sẽ chết đó Dương gia à. Dương Thả gia. hắn ra. Dạ. Dương gia, Dương gia, Dương gia, nhà Thảo dân trên dưới 10 mấy người, phải nhờ hết vào Dương gia rồi. Dương gia, Dương gia. Nghe danh Dương gia trượng nghĩa thương dân, dù là Dương gia tôn kính cũng như lần ra mặt vì dân, đã làm cho bốn bề huyện Bảo Lai này được bình yên. Bổn phủ tới đây mấy ngày, không thấy người nào tới đánh trống kêu quan. Lời ba tánh nói quả nhiên là thật. Bao đại nhân quá khen. Chỉ sợ hôm nay bổn vương phải làm bao đại nhân thất vọng rồi. Dẫn Chu Minh Đức lên đây. Dạ. Thảo dân Chu Minh Đức khấu kiến bao đại nhân. Chính ngươi đã cho người ám sát Công Tôn tiên sinh à? Không có. Ta Câm không miệng. có. Thích khách đã khai hết mọi chuyện rồi, ngươi còn ở đó ngụy biện nữa sao? Ta chỉ muốn báo thù cho phu nhân ta thôi. Năm xưa hắn làm đại phu, không những thấy chết không cứu mà còn quay lại hại chết phu nhân ta. Chu lão gia, sao có thể ngậm máu phun người như vậy? Năm xưa tại hạ hành nghề y cũng chính là để cứu người thôi. Tôn phu nhân với tại hạ không oán không thù. Nếu như ta tìm ra được căn bệnh là gì, sao ta có thể thấy chết không cứu mà kệ bà ta chết chứ? Ta không cần biết ngươi nghĩ gì. Dù sao phu nhân ta cũng là do ngươi hại chết thôi. Ông kiện lên quan, huyện lệnh đã trả lại trong sạch cho ta. Ông vẫn không cam tâm, còn dùng tư hình đánh ta trọng thương đuổi khỏi huyện Bảo Lai. Tới nay đã 16 năm rồi, tại sao ông còn không chịu dừng tay chứ? Bây giờ ngươi quyền cao chức trọng, ta sợ ngươi quay lại báo thù. Ta chỉ có thể ra hạ sách. Dương gia, Thảo dân chỉ vì bất đắc dĩ thôi. Xin ngài thay Thảo dân đòi lại công bằng. Dương gia. Bao đại nhân, Chu Minh Đức đã nói rõ mọi ân oán giữa hắn và Công Tôn tiên sinh cho bổn vương nghe từ trước rồi. Bổn vương cảm thấy rất tội nghiệp cho hoàn cảnh của hắn, nên mới ra mặt cho hắn. Nhưng mà dù sao cũng chỉ là lời một phía thôi. Tất cả mọi sự thật vẫn phải chờ bao đại nhân tra xét. Bổn vương quyết không can thiệp vào. Nè Dương gia, ngài không thể bỏ mặt Thảo dân như vậy. Dương gia, Bao đại nhân xử án như thần, minh oan cho dân thiên hạ đều biết. Quyết sẽ không bao che lẫn nhau, làm hư thanh danh của mình đâu. Dương gia coi trọng bổn phủ tới vậy, bổn phủ cũng phải cố gắng hết sức điều tra rõ vụ án này. Dù tình hình bất lợi với Công Tôn tiên sinh như thế nào, bổn phủ cũng sẽ làm theo phép công hết, quyết không bao che gì tình riêng. Bao đại nhân, ngài đã hứa trước mặt Dương gia rồi. Chính miệng ngài đã hứa. Chỉ cần ngài điều tra được phu nhân ta có phải do hắn hại chết hay không, trả lại công bằng cho Chu gia ta. Chuyện dùng tư hình, muốn thích khách ám sát, ta sẽ nhận tội hết. Đại nhân, cái chết của Chu phu nhân năm xưa tới nay học trò cũng chưa hiểu rõ ràng. Xin đại nhân điều tra lại tìm ra chân tướng, an ủi vong linh người đã khuất. Được,
nhờ huyện lệnh lật lại bản án, lập tức bắt đầu điều tra. Dạ. Chu viên ngoại, để tra rõ nguyên nhân cái chết của Chu phu nhân năm đó, bổn phủ quyết định khai quan nghiệm thi, mong Chu viên ngoại thông cảm. Chỉ cần điều tra được chân tướng sự việc, ta nguyện nghe theo Bao đại nhân. Ngộ Tác, có phát hiện không? Khởi bẩm Bao đại nhân, thi thể đã biến thành xương trắng, thật sự không điều tra được gì. Chờ đã, cục bùn đen lớn bằng trái trứng gà dưới đó là thứ gì vậy? Đừng đụng vào. Công tôn tiên sinh, Có học trò. xuống dưới kiểm tra thật cẩn thận xem sao, không được bỏ qua bất cứ dấu vết nhỏ nào. Dạ. Đại nhân, thứ này nhìn giống cục chì nhưng lại mềm và xốp hơn nhiều. Xem ra nó là thứ nằm trong quan tài. Chu viên ngoại, Bao đại nhân, năm xưa lúc tôn phu nhân được an táng, trong quan tài có thứ này không? dạ không có. Ta cũng không biết nữa, tại sao trong đó lại có thứ này. Như Hoa, Dạ. bà có biết không? Không, ta không biết đâu. Đại nhân, phần xương nằm cạnh thứ này bị đen lại là dấu hiệu bị trúng độc. Từ vị trí ta thấy, chắc nó nằm trong bụng của người chết. Cái chết của Chu phu nhân có thể liên quan tới đồ vật kỳ lạ này. Đem tất cả vật chứng về phủ kiểm tra kỹ càng. Dạ. Năm xưa Chu phu nhân bị đau bụng 3 ngày, sau đó tắc thở chết đi. Chỉ xét về kinh mạch thôi, học trò không thể phán đoán được đó là bệnh gì, cũng không tìm ra bất cứ chất độc nào trong cơ thể. Bây giờ xem ra có thể là do thứ này gây ra. Ông nói thứ này nằm trong bụng bà ta hả? Không thể nào đâu. Sao bà ta có thể nuốt nó xuống được chứ? Phải rồi, đâu phải con nít 3 tuổi đâu chứ. Ê, ta đoán ra rồi. Nhất định là ám khí độc môn của môn phái nào đó. Cục lớn cỡ này hả? Đập chết người còn được nữa, sao làm ám khí được chứ? À, nhất định là trước khi bà ta chết, bà ta lo lão già nhà mình cưới thêm tiểu thiếp, cho nên định dùng cục chì này nè, giấu nó trong túi áo, chuẩn bị kéo theo ông ta chết chung. Bao Hoàng, người đã chết rồi, không được nói giỡn. Triển hộ vệ kiến thức sâu rộng, trong chốn giang hồ có từng nghe nói chuyện lạ như vậy chưa? Bẩm đại nhân, thuộc hạ chưa từng nghe nói. Công tôn tiên sinh từng nhắc tới, sư phụ trong tiệm thuốc năm xưa mà ông ở là một cao nhân ở ẩn. Không chỉ biết về các loại dược liệu mà còn đi khắp nơi trên đời, trên thông thiên văn dưới hiểu địa lý. Không biết có thể hỏi thăm được không? Gia sư có lẽ có khả năng giải đáp câu đố này, nhưng đáng tiếc người đã qua đời rồi, không thể hỏi được. Ý, ông vẫn còn một vị đại sư huynh mà. Không giấu các vị, đại sư huynh ta ham ăn biến làm, không học được bao nhiêu bản lĩnh của ân sư. Còn một người tên Thúy Anh, có phải người đó cũng từng ở trong tiệm thuốc hay không vậy? Thúy Anh này là người ở phương nào? Người này không liên quan. Đại nhân, kiến thức của gia sư đã thất truyền. Nếu muốn tra rõ chân tướng, chỉ có thể tìm cách khác. Phụ trấn Nam Dương. Thúy Anh à,
Mùi đoán xem ta gặp ai rồi. Ta gặp được Công Tôn tiên sinh. Chính xác, đó chính là Đại Trung. Đúng là huynh ấy. Đúng vậy. Muội nhất định vẫn còn trách Đại Trung rồi. Thật ra chuyện này không phải lỗi của đệ ấy, mà do người của Chu gia đuổi Đại Trung khỏi huyện Bảo Lai. Nghe đệ ấy nói suýt nữa mất mạng luôn rồi. Huynh nói là huynh ấy không muốn đi. Đúng rồi. Đại Trung còn nói đệ ấy từng về thăm muội, nhưng tiếc là muội gả cho Dương gia rồi. Hay, đúng là ông trời không có mắt, sao lại chia cắt hai người chứ. Mọi chuyện đều đã qua hết rồi đại sư huynh. Xin huynh sau này đừng nhắc lại chuyện này nữa. Nhưng mà tình cảm của hai người năm đó ta biết rõ ràng hơn ai hết mà. Đại sư huynh, tất cả đều đã qua rồi. Sau bao nhiêu năm trôi qua, ta đã quên hết mọi thứ. Muội thật sự quên được sao? Lẽ nào bao nhiêu năm nay muội không hề thấy tiếc nuối chút nào sao? Không có. Ta có một đứa con gái dễ thương hoạt bát, cùng một phu quân yêu thương ta hết lòng. Ta không cần gì hơn. Ta cũng không thấy tiếc nuối chuyện gì hết. Được rồi. Nếu muội đã nói vậy rồi thì ta cũng không cần phải nói thêm. Những tin tức khác mà ta dò hỏi được nữa. Là tin tức gì? Dù sao muội cũng không muốn biết chuyện của Đại Trung, ta mắc gì phải kể chứ. Đại sư huynh, huynh đừng làm ta tò mò như vậy mà. Thật ra có chuyện gì? Được rồi, để ta kể cho muội nghe. Nhưng mà ta cũng không biết gì nhiều đâu. Ta chỉ biết là cái chết của Chu phu nhân năm đó có vấn đề. Có vấn đề gì? Hình như bọn họ tìm thấy xương cốt của bà ta có thứ gì đó giống như cục chì, nhưng đụng vô là bể ra. Cái này ta không có hiểu lắm mà nghe. Dương gia, ngài đã hứa làm chủ cho Thảo Dân mà. Ngài không thể để cho Bao đại nhân ông ấy một tay che trời được. Dương gia, Phim Dương được dịch gia. và lồng tiếng tại Phim TV. Bao đại nhân đã hứa là sẽ điều tra xét xử công bằng. Sao ngươi còn tới đây làm phiền bổn vương nữa vậy? Thảo Dân không dám. Thảo Dân chỉ muốn xin Dương gia tra xét rõ. Đã mấy ngày trôi qua rồi, Thảo Dân tới huyện nhà để hỏi thăm, nhưng mà Bao đại nhân cứ tìm cớ kéo dài, nói chưa điều tra rõ ràng. Sao ngươi biết là tìm cớ chứ? Bọn họ cố ý lừa bịp mà. Bọn họ lấy một cục chì không giống cái gì, rồi nói là tìm được trong bụng phu nhân của Thảo Dân. Dương gia, một người bình thường thì trong bụng làm sao có cục chì được chứ? Có chuyện này thật sao? Thảo Dân dù gan lớn bằng trời cũng không dám lừa gạt Dương gia. Được. Nếu đúng là có chuyện này, bổn vương nhất định phải đòi lại công bằng cho ngươi. Thứ này thật ra là gì vậy? Không dám giấu Dương gia, bổn phủ và Công Tôn tiên sinh cũng đang suy nghĩ không ra cái chết của Chu phu nhân cùng với thứ này thực ra có liên quan gì. Bổn vương vẫn luôn rất khâm phục kính trọng Bao đại nhân. Mong rằng Bao đại nhân đừng để cho bổn vương thất vọng. Không biết Dương gia đang ám chỉ gì. Bổn vương thể hiện sự tôn trọng với Bao đại nhân từ đầu tới cuối, không nhúng tay vào vụ án. Nhưng bây giờ coi ra, bổn vương không thể bỏ mặt được rồi. Dương gia đối với cách xử án của bổn phủ vẫn còn hoài nghi à? Đúng vậy. Công Tôn tiên sinh là người bị kiện, nhưng tại sao lại được tham gia điều tra? Hành động như vậy rõ ràng là không thể bỏ qua hiềm nghi, có đúng không? Dương gia. Ở đây không có chỗ cho người nói chuyện. Dạ. Dương gia chắc có gì hiểu lầm rồi. Về việc lấy vật chứng của vụ án, bổn phủ để giao hết cho huyện lệnh thi hành. Công Tôn tiên sinh tham dự vụ án là vì án này quá sức đặc biệt. Vì ngộ tác không đủ khả năng, cho nên Công Tôn tiên sinh không thể không tham gia. Hy vọng sớm ngày phá giải bí ẩn.
Hả? Nếu Công Tôn tiên sinh là một kỳ tài, vậy thì ngươi nói cho bổn vương được biết đi. Tại sao Chu phu nhân lại chết? Trả lời đi. Bổn vương muốn ngươi trả lời. Sao ngươi lại không chịu nói vậy? Tới nay học trò cũng chưa tìm ra nguyên nhân cái chết của Chu phu nhân. Xin dương gia tha tội. Không, chuyện này không thể tha thứ được. Các ngươi đừng tưởng ý vào thiên quy của hoàng thượng rồi thích làm gì thì làm. Xin dương gia bớt giận. Bao đại nhân có tiếng là xử án như thần. Bổn vương không tin chỉ là một vụ án nhỏ như vậy mà các ngươi lại bó tay chịu thua. Nói trắng ra, chẳng qua là các ngươi bao che cho nhau, cố ý lừa bịp, lừa gạt bá tánh. Dương gia, bổn phủ có trời làm chứng, không bao giờ thiên vị tình riêng. Bổn vương sẽ không tin vào các ngươi nữa. 3 ngày, trong vòng 3 ngày, nếu không cho dân chúng của huyện Bảo Lai một câu trả lời xác đáng, bổn vương sẽ dâng tấu lên thánh thượng khiển trách bao đại nhân thật nặng. Dương gia. Đại nhân, học trò liên lụy tới đại nhân. Không, vụ án này đúng là phải có lời giải thích cho bá tánh. Tất cả phải lấy phá án làm đầu. Dạ. Ai đó? Công Tôn tiên sinh, bên ngoài có một nữ nhân đòi gặp ông. Trời tối như vậy rồi, còn ai tới gặp ta nữa? Người đó không chịu nói, chỉ nói ông nhìn vật này sẽ hiểu thôi. Thúy Anh, ta... Huynh không cần nói gì hết. Ta đã hiểu hết rồi. Trước kia, cho dù có nhiều nuối tiếc hơn nữa, cũng không thể quay lại được. Muội nói như vậy đúng là không sai chút nào. Phim được dịch và lồng tiếng Chuyện tại của Phim ta, TV. ta nghĩ đại sư huynh đều đã nói với huynh hết rồi. Công Tôn tiên sinh, Đúng vậy. Ta không còn là Tôn Đại Trung của năm xưa. Bây giờ ta là Công Tôn Sách. Còn muội bây giờ cũng đã có một nơi gửi gắm đời mình. Muội không nên tới tìm ta. tối nay ta đến đây chỉ là muốn giúp đỡ huynh với tư cách là bằng hữu cũ thôi. Y Dược Kỳ Mục Lục. Đây là cuốn sách của sư phụ mà. Ta tưởng nó không còn nữa chứ. Trước khi phụ thân lâm chung, vẫn mong một ngày nào đó huynh có thể về kế thừa nghề của người. Đáng tiếc là cho đến khi người lâm chung cũng không đợi được cái ngày này. Ta có lỗi với sư phụ. Đừng nói tới mấy chuyện này nữa. Chúng ta cùng đọc trang sách này trước. Các khoáng tích ít thành nhiều. Đây, ý của muội muốn nói cục gì trong cơ thể Chu phu nhân là các gì tích lũy mà ra sao? Không sai, chỉ có đáp án này thôi. Ta hiểu rồi. Cuối cùng thì ta cũng hiểu. Đa tạ muội. Đa tạ muội.
Ta xin lỗi, ta thất lễ rồi. Ta tuyệt đối không có ý mạo phạm. Ta hiểu mà. Đợi sau khi xử xong vụ án này, có lẽ kiếp này chúng ta mãi mãi không gặp lại nhau nữa. Muội nhớ phải bảo trọng. Bảo trọng. Thưa các chị hương thân, thưa các chị hương thân phụ lão. Có chuyện gì vậy? Chính người này nè, chính người này hại chết nguyên phối của lão già ta. Hương thân nhìn đi, bây giờ tên này vẫn còn sống sờ sờ. Đúng là không có thiên lý mà. Đúng vậy. Không phải ta ta không có. Ngươi còn chối nữa. Ngươi cũng chết mười mấy năm rồi, chỉ còn lại bộ xương thôi mà ngươi còn dám nói dối. Đúng là không sợ bị thiên lôi đánh. Tôn Đại Trung, Sự thật là vậy. người nói không có. Nhưng mà phu nhân ta chết như thế nào hả? Người nói đi, phu nhân ta chết như thế nào? Ta... Ngươi nói đi chứ. Chuyện này là sao? Ai cũng nghe nói Công Tôn tiên sinh bên cạnh Bao đại nhân là người không có chuyện gì mà không biết. Vậy ngươi giải thích đi, đại tỷ chết như thế nào hả? Ngươi mau nói đi. Nói. Chính bởi vì chuyện này có rất nhiều nghi điểm nên ta mới đến đây điều tra rõ ràng. Không cần điều tra nữa, là ngươi hại chết đại tỷ. Bà đừng có ở đây ngậm máu phun người. Tất cả nghe ta nói. Các hương thân ơi, mọi người hãy nghe khẩu khí nói chuyện của hắn đi. Ngươi tưởng bây giờ ngươi có quyền có thế thì có thể một tay che trời sao? Tôn Đại Trung, ngươi đừng tưởng rằng có Bao đại nhân chống lưng cho ngươi thì ngươi có thể làm đủ chuyện xấu. Dương gia nhất định làm chủ cho ta thôi. Ngươi là người thấy chết mà không cứu, hại chết đại tỷ ta. Ngươi còn dám tới đây diễu võ dương oai. Ngươi có còn là người không? Ngươi đúng là đáng chết. Đừng kích động, mọi người đừng kích động. Ta đến chỉ muốn hỏi mấy câu, tìm ra nguyên nhân cái chết của Chu phu nhân để có lời giải thích với mọi người. Cái gì mà có lời giải thích với mọi người chứ? Ta thấy hả, ngươi chỉ là tới đây làm bộ làm tịch, chủ yếu làm cho Dương gia coi thôi. Con người của ngươi đúng là nham hiểm độc ác, sống không có đức mà. Đừng vậy mà, hãy nghe ta nói. Ngươi đừng nói nữa. Ngươi trả mạng thê tử cho ta. Hãy trả mạng thê tử cho ta. Nè, đừng vậy mà. Trả mạng thê tử cho ta. Có gì từ từ nói. Các chị xin bình tĩnh. Đánh đi. Các chị đừng kích động quá. Các chị hương thân, hôm nay chúng ta phải cho hắn một bài học. Nếu không hả, người ta còn tưởng Quyện Bảo Lai chúng ta dễ ăn hiếp nữa. Nè, đừng làm càng. Bình tĩnh đi, anh nè. Dừng tay. Triển hộ vệ. Công Tôn tiên sinh, để thuộc hạ xử lý. Quyện Bảo Lai là một nơi có pháp trị, tại sao mọi người tụ tập gây sự chứ? Triển đại nhân, oan cho ta quá, là tên này tới tận nhà. Tiểu dân vì tức quá mới tranh cãi với hắn, xin Triển đại nhân minh xét. Đúng vậy, chúng tôi không dám dối gạt Triển đại nhân. Ta chỉ là phát hiện vụ án của Chu phu nhân có vấn đề nên cố tình đến đây xem sao, không phải đến đây kiếm chuyện như họ đã nói. Công Tôn tiên sinh có phát hiện gì không? Ta nghi ngờ Chu phu nhân không phải mắc chứng bệnh quái lạ gì, mà là vì hít bột chì trong thời gian dài nên mới dẫn tới tử vong. Cho hỏi chỗ này có mỏ khoáng không? Không có, hắn nói lời nhảm nhí thôi à. Đúng vậy Triển đại nhân nghĩ đi, hắn là người của Quyện Bảo Lai, làm gì có chuyện hắn không biết chứ. Chính vì nơi này không có mỏ khoáng cho nên ta mới đến điều tra xem Chu phu nhân sinh thời qua lại với ai, hy vọng có thể tìm ra được manh mối trong đó. Công Tôn tiên sinh có thu hoạch gì không? Chu phu nhân xuất thân gia đình phú thương, không có chút dính dáng gì với mỏ khoáng hết. Triển đại nhân, đây là chính tai đại nhân nghe thấy. Trong bụng thê tử ta làm gì có cục chì nào. Đây là do hắn ta chối tội, muốn vu khống người khác thôi. Các chị hương thân, các chị còn đứng đi làm gì? Sao không mau quỳ xuống xin Triển đại nhân về bẩm lại với Bao đại nhân, trả cho chúng ta một sự công bằng. Đúng rồi, quỳ xuống đi. Triển đại nhân, xin hãy kêu quan giùm chúng tôi. Triển đại nhân, các vị hương thân kêu quan giùm chúng tôi. Các vị hương thân, các vị hương thân, Bao đại nhân công chính liêm minh, tuyệt đối sẽ không làm việc riêng tư. Dương tử phạm pháp cũng xử tội như dân thường. Điều Bao đại nhân chú trọng là công bằng chính nghĩa của bá tánh thiên hạ. Nếu như có bằng chứng, ngày ấy quyết không bao che. Xin các vị hương thân yên tâm, Bao đại nhân nhất định sẽ xử theo công lý. Các vị mau đứng dậy đi.
Đừng có ở đây gây rối vô cớ nữa. Đừng có vô cớ gây rối, tất cả về nhà đi nha Linh. Được rồi, mọi người mau về nhà đi, mau lên. Về nhà đi. Đi về đi. Cáo từ. Có bao đại nhân làm chủ rồi. Tôn Đại Trung, ngươi đừng quên, Dương gia và Bao đại nhân có giao ước 3 ngày. Ta coi ngươi có thể giở trò gì nữa đây. Ngươi đợi gặp quả báo đi. Sao Công Tôn tiên sinh không đến bàn bạc với bổn phủ trước, sau đó mới đến Chu gia điều tra thế nào hả? Chu gia luôn dẫn cái chém thớt vào Công Tôn tiên sinh. Ông một mình đến đó làm vậy quả thật khinh suất quá rồi. Nếu như lỡ xảy ra chuyện gì, chỉ gây thêm điều đáng tiếc mà thôi. Đa tạ đại nhân quan tâm. Vì một vụ án năm xưa của học trò ảnh hưởng đến thanh danh của đại nhân, trong lòng học trò thấy áy náy vô cùng. Chỉ hy vọng có thể sớm ngày kết án, tránh làm cho đại nhân phải khó xử. Khoan hay vào. Công Tôn tiên sinh đã theo bổn phủ nhiều năm, có tội bổn phủ tự sẽ xử lý theo việc công để bảo vệ kỷ cương. Nhưng mà nếu như tiên sinh bị oan, bổn phủ cũng tuyệt đối không làm lơ mặc cho người khác vu tội Công Tôn tiên sinh một cách ngang ngược. Học trò lo lắng công lý chính nghĩa mà đại nhân kiên trì sẽ bị ảnh hưởng hiểu lầm vì vụ án của học trò. Nếu đúng như vậy thì học trò có chết cũng khó mà thoái thác sai lầm. Có công hay có tội trong sự việc này bổn phủ tự có gánh vác. Việc quan trọng trước mắt bây giờ là phải sớm ngày phá vụ án này. Công Tôn tiên sinh đã biết huyện Bảo Lai không có mỏ khoáng, tại sao chỉ trong một đêm đột nhiên nghĩ ra cái chết của Chu phu nhân có liên quan tới mỏ khoáng như vậy? Học trò chỉ là chợt nảy ra suy nghĩ này. Có thật như vậy không? Thủ vệ đến báo, vào tối hôm qua có một phụ nhân kiên quyết đòi gặp Công Tôn tiên sinh. Vậy người đến là ai? Có phải có liên quan gì với vụ án này không? Chỉ là người quen cũ, không liên quan tới vụ án này. Mong đại nhân đừng suy đoán gì thêm nữa. Người này thôi bỏ đi. Thời gian Dương gia quy định cũng không còn nhiều, không nên sinh thêm chuyện khác nữa. Lúc nãy Công Tôn tiên sinh đã hoảng hốt rồi. Ông về phòng chải đầu rửa mặt nghỉ ngơi đi. Học trò không sao. Đừng có cố gượng nữa, nghỉ ngơi cho khỏe. Trước giờ ngọ đến huyện nha nghiên cứu tình hình vụ án. Bổn phủ không tin tập trung sức mạnh của chúng ta vẫn không trả được sự trong sạch cho tiên sinh. Đa tạ đại nhân. Nè, đứng lại đi. Đứng lại. Còn dám chạy hả? Còn chạy hả? Đại nhân. Nhanh lên, bên đó kìa. Đứng lại. Nhanh lên. Đừng có la nữa. Hoàng tiểu thư là nó chạy rồi. Bà quản gia, không phải ông mua thuốc chuột về độc chết nó hay sao? Đúng vậy. Sao vẫn còn nhiều chuột quá vậy chứ? Ông biết ta sợ nhất là chuột rồi. Có phải ông cố tình muốn hù ta không? Trời ơi, ta đâu dám hù cô. Cô không biết đâu, bây giờ á, chuột còn thông minh hơn ta kìa. Ê, ban đầu nó có ăn con nào chết con đó, cho nên nó làm gì ăn tiếp. Về sau chỉ cần ngửi đường là chảy mất rồi. Ông phải tìm cách khác đi chứ. Bộ ông không biết nghiền nát thuốc ra rồi bỏ vô trong nhân bánh bao sao? Mỗi ngày cho nó ăn một chút, ta không tin nó không chết. Này sao không nghĩ ra ta? Bởi vậy mới nói ông ngốc đó. Bao Hoàng. Tam thúc, hồi nãy con không phải cố tình la hét sùm đâu. Tam thúc cũng biết đó, con không sợ trời không sợ đất. Ngoài Tam thúc ra, con sợ nhất là chuột. Không phải, con không phải là so sánh Tam thúc với chuột đâu. Lúc nãy con thật sự rất sợ đó thúc. Con đừng lo lắng, Tam thúc không có trách con. Cô không cần lo. Cô một câu làm bừng tỉnh lập được đại công. Đại nhân vui mừng còn không kịp, cho nên không trách cô. Lập được đại công? Đúng, con đã lập được đại công. Ta đã lập được đại công. Hạ quan tham kiến Bao đại nhân. Miễn lễ. Không biết huyện lệnh đại nhân tối như vậy đến đây có chuyện quan trọng gì không? Không biết vụ án của Chu gia đại nhân xét hỏi đến đâu rồi. Dương gia tương đối quan tâm tới vụ án này.
Có phải dương gia phái Thái huyện lệnh đến đây tra hỏi tiến triển của vụ án hay không? Đúng vậy, không giấu gì đại nhân. Nếu bao đại nhân không thể làm sự thật vụ án được sáng tỏ, dương gia yêu cầu hạ quan phải truy cứu đến cùng. Chuyện này hệ trọng, quả thật là hạ quan gánh vác không nổi đâu. Thái huyện lệnh không cần lo lắng. Ngày mai bổn phủ sẽ nói rõ với dương gia, nhất định sẽ cho dương gia một đáp án hài lòng. Bao đại nhân đến. Bao đại nhân. Tham kiến dương gia. Miễn lễ. Ta nghe vụ án của Chu gia, bao đại nhân có tin vui có đúng không? Không dám. Bá tánh gặp nạn từ giã cõi đời. Tuy bây giờ vụ án phát hiện một chút manh mối, nhưng mà cho dù tìm ra hung thủ giết người một mạng đền một mạng, cũng khó cứu lại được một sinh mạng vô tội. Bổn phủ chỉ có cảm giác xót thương, chứ không hề thấy vui mừng. Câu nói này của bao đại nhân có phải là lời nói thật lòng không? Bao chừng lòng nghĩ sao nói vậy, tuyệt đối không nói dối. Ngồi đi. Đa tạ dương gia. Bao đại nhân có lòng trách trời thương dân như vậy, cũng không đến nỗi vì tình riêng binh vực làm theo ý của mình. Coi ra trước đó bổn vương đã trách lầm bao đại nhân rồi. Không, dương gia làm hậu thuẫn cho bá tánh bằng sức lực của bản thân mình, làm quyền bảo lai, thấy lời răn của quan, thấy triều chính trong sáng. Có dương gia sống cuối đời ở đây, thì đó là phước của tất cả dân huyện Bảo Lai. Bao đại nhân khách sáo rồi. Công tôn tiên sinh. Dạ. Bẩm dương gia, suy đoán theo sự chứng và vật chứng, vụ án này là vụ giết người có mưu tính trước. Hả? Giết người có mưu tính à? Đúng vậy. Cục chì trong cơ thể Chu phu nhân lớn như cái trứng gà, không thể nào nuốt thẳng vào được. Mà bùn đất ở đây vốn lỏng lẻo, nên là hạt chì sau khi nuốt vào bụng rồi tích ít thành nhiều, ngưng tụ với chất lỏng, sau đó tụ thành cục chì. Cục chì sao? Tại Phim TV. Tại sao Chu phu nhân ăn nuốt hạt chì hả? Dương gia hỏi rất hay. Bao đại nhân và học trò phân tích, nhất định có người cố ý mưu hại Chu phu nhân. Hàng ngày hung thủ bỏ bột chì vào thức ăn để Chu phu nhân bất giác bước lên đường mà không hề hay biết. Là kẻ nào có thủ đoạn độc ác tới như vậy? Có thể bỏ bột chì vào thức ăn mỗi ngày mà không bị phát hiện, có thể là người thân cận vô cùng. Kể từ hôm nay, bổn phủ bắt đầu điều tra từ Chu gia, tin rằng có thể điều tra ra hung thủ trong thời gian ngắn để an ủi vong linh trên trời của nạn nhân. Được. Nếu như điều tra ra hung thủ thật sự, bổn vương nhất định sẽ vì câu lỡ lời hôm đó nói câu xin lỗi với bao đại nhân. Dương gia nặng lời rồi. Phu nhân, nàng qua đây gặp bao đại nhân đi. Xin chào Dương Phi. Xin chào bao đại nhân. Vị này là người đa mưu túc trí, vang danh thiên hạ, Công Tôn tiên sinh. Trước đó bổn vương có hiểu lầm với ông ấy. Hôm nay thấy Công Tôn tiên sinh phân tích vụ án, thứ tự rõ ràng, quả nhiên là danh bất hư truyền. Tham kiến Dương Phi. Chào Công Tôn tiên sinh. Còn vị này là Triển hộ vệ, võ công cái thế, thiên hạ vô địch. Đa tạ dương gia đã quá khen, Triển chiêu hổ thẹn không dám nhận. Tất nhiên rồi, người có võ công cái thế, thiên hạ đệ nhất là Chí Cương ca ca. Bằng nhi, không được nói lung tung. Không phải, Bằng nhi nói không sai. Triển hộ vệ võ công hơn người, thiên hạ ai cũng biết. Tần giáo quý năm xưa theo bổn vương chinh chiến, cũng là đánh khắp thiên hạ không đối thủ, được mệnh danh là thiếu niên anh hùng. Bổn vương rất muốn được xem hai người tỷ võ thế nào, xem người nào có võ công cao hơn. Dương gia, làm như vậy không nên lắm, mong dương gia lượng thứ cho. Có gì mà nên hay không nên, ta thấy huynh sợ thua thiệt đúng hơn.
Không dám tỉ võ với Chí Cương ca ca. Dương gia, theo bổn phụ thấy thì... Được rồi, Bao đại nhân. Hôm nay hiếm khi bổn vương có nhã hứng như vậy. Mời Triển hộ vệ miễn cưỡng chấp nhận, để bổn vương mở rộng tầm nhìn, hả? Lần tỷ võ này đến mức là dừng. Mong được Tần giáo quý chỉ giáo nhiều hơn. Triển hộ vệ, mời. Mời. Cẩn thận! Cẩn thận! Nguy hiểm! Công tôn tiên sinh, ông có sao không vậy? Có sao không? Không sao. Công tôn tiên sinh. Đúng là nguy hiểm quá. Xin thứ lỗi, làm công tôn tiên sinh hoảng hốt rồi. Không sao, không sao. Chỉ là hết hồn thôi. Tần giáo quý không cần để trong lòng. Công tôn tiên sinh nói vậy ta yên tâm rồi. Nhưng mà bình thường ông phải cẩn thận một chút. Đao kiếm vô tình, mất công làm ông bị thương. Tại sao Tần giáo quý nói câu này với ta? Không biết ám chỉ điều gì. Mong công tôn tiên sinh sớm ngày kết án, rời khỏi quyền Bảo Lai, tránh hại người không có ích cho mình. May quá, may quá. Cũng may công tôn tiên sinh không bị thương gì cả. Chí Cương, con cũng bất cẩn quá rồi. Chí Cương võ nghệ thua người, xin dương gia tha tội cho. Bao đại nhân, bên cạnh người có công tôn tiên sinh và Triển hộ vệ, văn tài võ tướng, đúng là như hổ mọc thêm cánh vậy. Dương gia, Tần giáo quý tuổi còn trẻ như vậy mà có võ nghệ cao cường, mới đúng thật là một vị thiếu niên anh hùng. Chúng ta đã già hết rồi, thêm mấy năm nữa chính là thiên hạ của họ đó. Vì như qua phu nhân đó, khi nói chuyện, thần sắc lúc nào cũng né tránh. Tổng kết quả tra hỏi của Dương Triều Ma Hán, thuộc hạ cảm thấy bà ấy chính là người đáng nghi. Đồ chay của chu phu nhân toàn bộ đều do một mình bà ấy phụ trách, đúng là khó tránh bị nghi ngờ. Mà một tiểu thiếp muốn mưu đoạt vị trí chính thức, vì vậy mà giết hại chu phu nhân, đây cũng là động cơ. Chỉ là một người xuất thân từ Thanh Lâu, làm sao biết được phương pháp dùng bột chì giết người này? Điều này khiến người ta khó lý giải. Công tôn tiên sinh có cao kiến gì không? Học trò nghĩ hoài vẫn nghĩ không ra điều này. Xem ra chỉ có thể điều tra từ hoàn cảnh xuất thân của bà ấy. Công tôn tiên sinh, lúc nãy Triển Chiêu có hỏi bà ấy xuất thân từ Thanh Lâu, không lẽ công tôn tiên sinh không nghe rõ ràng sao? Ý của ta là hoàn cảnh trước khi vào Thanh Lâu, hoặc là điều tra rõ bà ấy xuất thân từ gia đình nào, thì có thể giải đáp tất cả nghi vấn. Cách duy nhất bây giờ chỉ còn cách này thôi. Vậy thì làm phiền Triển hộ vệ. Đại nhân, học trò còn có việc riêng. Đi đi. Công tôn tiên sinh việc giặc bám thân, không chú tâm được việc ở đây. Triển hộ vệ, mọi việc mong cậu hãy lượng thứ nhiều hơn. Dạ, đại nhân. Các
Ngươi còn dám nói nữa sao hả? Hai cái tên vô dụng này, ta cho hai người ăn ngon uống đã. Chỉ một tên thôi mà hai người cũng đánh không lại. Người nói xem, huyện Bảo Lai này còn dương pháp hay không? Làm quân gia muốn đánh ai thì đánh hả? Hai cái tên vô dụng này đúng là uổng công nuôi hai người. Cho hỏi. Đi chỗ khác, chỗ của ta nghỉ tiếp khách rồi, buổi tối quay lại đi. Ta biết. Ta nói cho hai người biết. Ta chỉ muốn gặp Tú bà hỏi mấy câu thôi. Người gì mà lái nhải quá, người không thấy bà không rảnh hay sao? Người đi hỏi người khác đi. Ta đang làm công vụ, bà có rảnh hay không cũng phải hỏi rõ ràng. Nè, tiểu tử kia người đúng là lì đó. Người chán sống rồi có phải không? Hả? Trời ơi, sao tự nhiên lại đánh Ta người? chỉ muốn hỏi chuyện của Dư Hoa. Hỏi xong thì ta về. Cái gì? Lại là Như Hoa hả? Thôi được rồi, bình tĩnh đừng có đánh người. Ta nói ra hết những gì ta biết cho ngươi nghe. Như Hoa bị mẫu thân cô ấy bán đến Mãn Xuân Lâu chúng tôi lúc 12 tuổi. Phụ thân cô ấy là thợ mỏ, năm đó mỏ khoáng bị sập, ông ấy mới trở nên sống dở chết dở. Tổng cộng bán được 20 lượng bạc. Số tiền đó là tiền cứu mạng của phụ thân cô ấy. Phụ thân của cô ấy là thợ mỏ. Đúng vậy. 16 năm trước cô ấy được chuộc thân thì ta không để ý tới chuyện của cô ấy nữa. Đại gia, ngươi coi, ta chỉ biết coi nhiêu đây thôi, cũng nói hết cho ngươi nghe rồi. Mong ngươi rộng lòng nương tay. Nghe lời bà nói, lúc nãy có người đến đây hỏi chuyện của Như Hoa đúng không? Cái gì? Người đó và ngươi không phải cùng một đường sao? Gương mặt người đó thế nào? Ăn mặc ra sao? Người đó là một quân gia, tướng mạo cũng đoan trang lắm. Một quân gia tướng mạo đoan trang. Không lẽ là người đó? Nói mau, có phải bà giết Chu phu nhân không? Tốt nhất mau khai thật đi. Nè, Tần đại nhân, Tránh ra. không được làm cản. Ta đang hỏi bẫy đâu kiếm vô tình, tốt nhất đừng vào đến. Nói mau. Ta không có hại chết tỷ ấy. Cậu không có bằng chứng, không được đổ quan cho người tốt. Lão già mau cứu ta. Tần giáo quý, có phải có nhầm lẫn gì không? Đây Bao đại nhân có phái người tới điều tra, cũng đâu có nói gì, cũng không nói ai là hung thủ nữa mà. Đó là họ lơ là công việc. Thực ra trong lòng họ biết rõ nhị phu nhân của ông hại chết Chu phu nhân. Không thể có chuyện đó được. Như Hoa bà ấy vẫn luôn hết lòng hết dạ hầu hạ phu nhân ta. Ta nhìn thấy họ xem nhau như tỉ muội, trong lòng cảm động không sao tả nổi. Như Hoa không thể hạ độc thủ giết người. Là vì ông không biết nguyên nhân cái chết của Chu phu nhân. Cục chì trong bụng bà ấy là bị người ta bỏ từng chút bột vào thức ăn mà tích thành. Ông nói mau, ngoài nhị phu nhân ra còn có ai có cơ hội ra tay này hả? Có chuyện này thật sao? Cái này ta chính tay nghe Bao đại nhân suy đoán, không thể sai được. Lão già, ta không hiểu cậu ấy nói cái gì hết á. Cục chỉ một gì chứ. Ta không bao giờ giết người bằng cách kỳ lạ đó đâu. Ta không có mà. Bà còn giả bộ với ta sao? Nè. Phụ thân bà là thợ mỏ, 12 tuổi mới xa nhà, làm sao bà không thể biết? Phụ thân ta là thợ mỏ thì có liên quan gì tới chuyện này chứ. Dù cậu có muốn tìm một người chết thay cũng không được vu oan ta. Xem ra bà chưa thấy quan tài chưa đổ lệ rồi. Bây giờ có khai hay không? Ta không có giết người mà. Cậu kêu ta khai cái gì chứ? Không khai có phải không? Vậy ta giết bà trước. Nè Lão già, giáo quý, nè, có gì từ từ nói. Tốt nhất bà khai thật đi. Có gì bà mới chết một cách không đau đớn được. Dừng tay. Tránh ra. Bây giờ ta đang giúp huynh. Đợi Như Hoa nhận tội rồi thì huynh lập được đại công. Muốn người ta nhận tội thì cũng phải có bằng chứng mới được. Không được uy hiếp lấy cung, càng không được đánh cho nhận tội. Không được. Chỉ cần người có mắt thì biết chắc Như Hoa là hung thủ rồi. Bây giờ chỉ đợi bà ấy cúi đầu nhận tội thôi. Nếu như huynh biết bà ấy là người đáng nghi nhất, tại sao không đợi Bao đại nhân xử lý, ngược lại lỗ mãn như vậy chứ? Ta không muốn kéo dài vụ này, nhất định phá án ngay hôm nay. Triển Mộ có chức trách trong người. Nếu như huynh còn làm càn thì huynh đừng trách Triển Mộ không niềm tình, làm theo việc công. Huynh, Triển đại nhân, ta bị vu oan đó, mà bắt cậu ta đi. im miệng đi. Bà có dám thề bà không giết Chu phu nhân không? Ta là người vô tội trong sạch, tại sao ta phải thề chứ? Nếu cậu dám đụng tới một sợi tóc của ta hả, thì ta tới chỗ Bao đại nhân kiện cậu cậy thế hiếp người. Bà Tần giáo quý, có lời gì đợi đến trước mặt Bao đại nhân rồi nói đi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Mời. Tần giáo úy, vụ án Chu phu nhân là vụ án do bổn phủ phụ trách, hoàn toàn không có liên quan với phủ Dương gia. Vậy tại sao Tần giáo úy lại nhúng tay vào nôn nóng phá án vậy? Không lẽ Bao đại nhân không muốn sớm ngày phá án sao?
Tất nhiên bổn phủ muốn sớm ngày phá được án rồi. Vậy là được rồi. Tất cả việc Hạ Quan làm không phải vì tình riêng, chỉ đơn thuần muốn giúp Bao đại nhân sớm ngày tra ra hung thủ. Nếu Triển hộ vệ không ngăn cản, tin chắc Như Hoa bây giờ đã cúi đầu nhận tội từ lâu rồi. Tần giáo úy nói như vậy là sai rồi. Tất cả bằng chứng đang có hiện giờ đều là những lời suy đoán mà thôi. Thậm chí là không có cả nhân chứng vật chứng cho nạn nhân ăn bột chì. Chỉ dựa vào một tờ giấy khẩu cung cho dọa ép mà ra thì tùy tiện định tội. Vậy một khi Như Hoa kêu oan thì sao làm cho bá tánh tin phục đây? Khởi bẩm đại nhân, chúng thuộc hạ mời Dương gia tới. Tham kiến Dương gia. Miễn lễ. Bao đại nhân, về việc Chí Cương lỗ mãn, bổn vương đã nghe nói rồi. Đó là bổn vương quản lý không nghiêm, cho nên mới gây ra chuyện ngày hôm nay. Thật là đáng hổ thẹn. Dương gia khách sáo quá rồi. Hôm nay vì bất đắc dĩ mới phiền Dương gia tới phủ một chuyến, kính mong Dương gia tha lỗi cho. Chí Cương, con xuất thân là quân ngũ, không biết chút gì về việc điều tra án, sao cứ cố nhúng tay vào can thiệp, làm hỏng việc của Bao đại nhân vậy? Thưa nghĩa phụ, con sợ vụ án này tiếp tục kéo dài thêm nữa, mãi mãi không có ngày phá án. Không được vô lễ. Bao đại nhân anh minh nhìn xa như vậy, ta tin là sẽ mau chóng phá được án thôi, con không cần phải can thiệp vào nữa. Chí Cương đã biết lỗi. Lần này mong Bao đại nhân lượng thứ nhiều hơn. Ta sẽ yêu cầu Chí Cương không được can thiệp nhiều với vụ án của Bao đại nhân. Đa tạ Dương gia. Nhưng mà Chí Cương là một thanh niên nhiệt quyết. Ta tin rằng những gì cậu ấy làm tất cả đều xuất phát từ thiện ý. Bổn phủ cũng tin rằng Tần giáo úy làm vậy là xuất phát từ thiện ý. Nhưng mà vụ án này tiến triển đến nay bây giờ đang là lúc quan trọng nhất. Tần giáo úy làm vậy đã phạm đại kỷ bức dây động rừng. Bây giờ nghi phạm đã có sự đề phòng rồi, chỉ sợ bằng chứng phạm tội càng khó điều tra ra hơn. Coi ra Chí Cương phạm lỗi nghiêm trọng thật rồi. Bổn vương cũng không quấy rầy Bao đại nhân tra án nữa. Tin rằng có Công Tôn tiên sinh và Triển hộ vệ giúp đỡ, vụ án này nhất định sẽ sớm ngày được phơi bày ra ánh sáng. Bổn vương xin cáo từ. Đa tạ Dương gia. Dương Triều Mã Hán. Có. Tiễn Dương gia. Dạ. Tất cả tâm huyết điều tra được bị huynh ấy làm hỏng hết rồi. Vậy mà còn ra vẻ tự cho mình là đúng. Chuyện đã như vậy rồi, nói nhiều vô ích. Công Tôn tiên sinh cảm thấy thế nào? Đại nhân, tháo chuông cần là người buộc chuông. Trong tình trạng không có nhân chứng và cả vật chứng, chỉ có thể tìm bằng chứng từ trên người của Như Hoa. Không đơn giản như vậy đâu. Bà ta biết trong tay chúng ta không có bằng chứng, nên bây giờ bà ấy không sợ gì cả. Có chết cũng không chịu nhận tội. Ta hiểu chứ. Cho nên nếu muốn ép hung thủ lộ mặt thật, chúng ta chỉ có thể làm cách khác. Làm cách khác à? Đúng, chúng ta phải làm cách khác. Như Hoa phu nhân. Quan gia. Quan gia. Như Hoa phu nhân, lão gia nhà bà đâu rồi? Lão gia nhà ta không có đến chỗ Bao đại nhân sao? Là Bao đại nhân lệnh hai người bọn ta tới đây mời chu lão gia và phu nhân. Vậy thì chu lão gia làm sao có ở dịch quán được chứ? Lão gia không đến chỗ Bao đại nhân hả? Sao lạ vậy? Không biết ông ấy đi đâu nữa. Như Hoa phu nhân à, tại sao bà cầm theo hành lý vậy? Không có gì, không có gì. Bây giờ ta đi tìm lão gia đi. Lão gia, ông có sao không lão gia? Lão gia về rồi. Lão gia. Lão gia. Lão gia, sao mà ông uống say quá vậy nè? Ta thấy bực bội. Bà mặc kệ ta đi.
Ta muốn Trời uống nữa. Lão Lấy gia, rượu Ông cho nhìn ta kìa, mau lên. ông say tới mức này rồi, làm sao mà đi gặp bao đại nhân được đây chứ? Các người mau dìu lão già về phòng nghỉ ngơi Dạ, đi, dạ. để cho tỉnh rượu. Lấy rượu Đi. Lấy rượu tiếp đi. Ta muốn uống nữa. Ta muốn uống tiếp. Không biết bao đại nhân mà bọn ta qua đó có chuyện gì quan trọng không? À, vụ án của Chu phu nhân hình như có chuyển biến rồi, cho nên bao đại nhân muốn gặp hai vị gấp. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Dịch quán Bảo Lai. Thảo dân Dân phụ khấu kiến bao đại nhân. Mời hai vị đứng lên. Đa Đa tạ tạ đại đại nhân. nhân. Nửa đêm mời hai vị tới đây là vì vụ án của Chu phu nhân chuyển sang ngã rẽ mới. Tình hình vụ án thay đổi đột ngột, đã có bước đột phá quan trọng vô cùng. Vì Như Hoa phu nhân là người gần kề với sinh hoạt ăn uống của Chu phu nhân, cho nên theo suy đoán thường tình, vẫn là Như Hoa phu nhân là người đáng nghi nhất. Đại nhân, quan cho ta quá, dân phụ vô tội mà. Ngươi đừng nôn nóng. Ban đầu vốn cho rằng Như Hoa phu nhân là nghi phạm, nhưng mà hôm nay có người cáo mật nói Chu phu nhân từng gây thù chuốc oán với hàng xóm Quách Ngô Thị. Quách Ngô Thị từng nói muốn bà ấy chết không yên thân. Đúng vậy. Đúng thật là có chuyện này. Sau khi bọn ta tra tìm, đã tìm được người rơm bị kim đâm ở ngay trong phòng của Quách Ngô Thị. Trên đó có ghi tên của Chu phu nhân và còn có bùa chú, tiếp là những đồ vật trùng độc khác. Theo phân tích, Chu phu nhân trúng phải cổ chì của bà ấy, cho nên thấy đau bụng dữ dội dẫn đến tử vong. Ở trên đời này có cổ chì thật sao? Quách Ngô Thị một mực phủ nhận, nhưng mà vì có đầy đủ nhân chứng vật chứng, tin rằng sau khi gặng hỏi nghiêm khắc, bà ấy nhất định sẽ nói sự thật. Hả? Ta thật không ngờ lại là bà ta hạ độc thủ. Đáng hận quá đi. Bao đại nhân, xin đại nhân nhất định phải giải oan trả thù cho Thảo dân. Chu lão gia cứ yên tâm. Có câu lưới trời lồng lộng tuy thưa nhưng khó thoát. Mặc cho hung thủ xảo quyệt đến đâu đi nữa, rồi cũng sẽ có một ngày sự thật sẽ được sáng tỏ. Ta nói người nghe, người phải chú ý tới việc này. Hả? Tuyệt đối đừng để cho người khác biết. Người biết không? Vì thôi, người đi làm việc đi. Dạ đó. Khoan, đợi chút. Người cầm lấy chút ngân lượng này. Tới khách điếm thuê cho ta một căn phòng sạch sẽ. Đợi cô nương đó tới rồi thì cho cô ấy vào ở. Dạ lão gia. Phải rồi. Phải tìm cho ta một cô nương nào có bàn tọa tròn tròn, dễ sinh tiểu tử. Tuyệt đối không được để cho nhị phu nhân biết chuyện này. Thành thân mười mấy năm, bà ấy không sinh cho ta mụn con nào hết. Lão gia không sợ nhị phu nhân biết rồi sẽ nổi giận hay sao? Sợ. Đúng là ta có chút sợ. Nhưng mà ta cũng không thể gánh vác tội danh để Chu gia tuyệt hậu, có đúng không? Người nói đi, sản nghiệp ta lớn như vậy, nếu không có con nói giỏi thì sản nghiệp lớn như vậy lời cho người khác quá còn gì. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được để nhị phu nhân biết chuyện này. Đợi sau này có giống thật rồi thì ẵm con trai về đây. Bà ấy tức giận tới mấy cũng vô ích thôi. Nè, người làm tốt chuyện này lão gia trọng thưởng. Tạ lão gia. Đi làm việc đi. Dạ. Huyện Bảo Lai. Chu phủ. Chào phu nhân. Tránh ra. Tránh ra. Tránh ra. Lão già, ăn cơm thôi. Thơm quá đi. Phu nhân cực thân cho bà. Chỉ cần lão già thấy vui, ta sẽ làm cho lão già ăn mỗi ngày. Nè, các ngươi làm gì vậy? Như Hoa, Chu phu nhân bị mưu hại, bà chính là hung thủ. Bà có nhận tội không? Không phải là các người nói phụ nhân kế bên nhà hại chết đại tỷ của ta sao? Sao bây giờ đổ tội cho ta nữa chứ?
Lão già, ông mau nói giúp ta đi, đừng để họ tùy tiện gán tội lên người ta. Công tôn tiên sinh có phải nói thật hay không? Bản thân bà tự biết rõ nhất mà. Lão già, ông... Như Hoa, ta và phu nhân cũng tốt với bà lắm mà. Bà nói đi, tại sao bà hại chết bà ấy hả? Ta không có mà. Bà còn chối nữa sao? Bà lòi đuôi cáo của mình ra rồi. Ta không tin bà không nhận tội. Các người... Ông... Hôm đó sau khi cãi nhau xong với bà tưởng ta ra ngoài uống rượu sao? Bà lầm rồi. Hôm đó ta đúng là tới chỗ Bao đại nhân để kiện bà. Bao đại nhân, ta suy đi nghĩ lại, người có thể hại chết phu nhân ta đúng thật chỉ có Như Hoa thôi. Ta thật không ngờ người đàn bà này độc ác như vậy. Xin ngài nhất định phải xử tội bà ấy, nếu không trên thế gian này sẽ không còn thiên lý nữa. Mời Chu lão gia đứng lên, có chuyện gì ngồi xuống rồi nói. Đa tạ Bao đại nhân. Lời Chu lão gia vừa nói có phải là lời nói thật lòng? Mỗi câu của ta là thật lòng. Ta và phu nhân đã làm phu thê 20 mấy năm, cũng vì bà ấy không thể sinh con nên ta mới nạp thiếp về. Chỉ là Như Hoa cũng vậy, không thể sinh cho ta một bụng con nào. Có điều bọn ta cũng tốt với bà ấy mà. Bà ấy không nên giết người như vậy. Mưu hại Chu phu nhân, đây là tội chém đầu. Chu lão già nỡ xa bà ấy sao? Phim được dịch và Nếu đúng thật là bà ấy giết, bà ấy nên đền mạng cho phu nhân ta. Chúng tôi đã biết bà ấy là hung thủ, chỉ có điều là không có bằng chứng thôi. Công tôn tiên sinh, ông là người đa mưu túc trí, nhất định sẽ có cách nào đó tìm ra bằng chứng phạm tội mà. Đúng là có một cách, nhưng phải xem Chu lão già có bằng lòng phối hợp không. Phối hợp? Đúng vậy, bổn phủ và công tôn tiên sinh đã suy nghĩ rất lâu. Nếu như muốn Như Hoa lộ ra bộ mặt thật, không thể chối cãi, chỉ có một cách này thôi. Là cách gì? Để bà ấy dở lại trò cũ. Bây giờ ý của Bao đại nhân là... Chu lão già, ông nói tại sao Như Hoa muốn hại Chu phu nhân hả? Bà ấy nhất định không cam lòng làm một tiểu thiếp. Phu nhân ta chết rồi, bà ta có thể làm chính thê, có thể làm chủ nhà, không cần nhìn sắc mặt của người khác nữa. Đúng vậy. Do đó nếu như Chu lão già có mới quên cũ, hay là Như Hoa vì muốn bảo vệ vinh hoa phú quý của mình, bà ta sẽ tiếp tục hạ độc thủ. Nhưng mà vụ án lần này nghiêm trọng như vậy, bà ấy còn dám giết người sao? Bổn phủ sẽ sắp xếp một nghi phạm khác nữa để giảm đi sự cảnh giác của Như Hoa. Chỉ là lần gặp mặt hôm nay tuyệt đối không được để Như Hoa biết. Nhưng mà bà ấy đã biết ta tới đây tìm Bao đại nhân rồi. Không sao, ông đi uống một chút rượu rồi giả bộ say khước, cứ coi như là chưa từng đến chỗ này. Thì ra hôm đó ông uống say khước đều là giả bộ hết. Bao đại nhân nói phụ nhân hàng xóm hạ cổ gì hại chết đại tỷ, cũng là nói dối gạt người. Không sai. Tới cả việc ta lén ở bên ngoài thuê nhà, muốn nạp tiểu thiếp về, cũng là cố tình nói cho bà nghe, để tạo cho bà một động cơ giết người thôi. Các người thông đồng với nhau bày mưu tính kế để đối phó với người yếu đuối như ta. Các người đúng là quá bỉ ổi mà. Thôi đủ rồi. Bà ham lợi đen lòng, không biết ăn năn hối cải, ngược lại còn liên tiếp phạm sai lầm. Coi mạng người như cỏ rác, bà còn lương tâm nữa không? Tuy Bao đại nhân đã đặt một cạm bẫy, nhưng nếu như bà biết hối lỗi, không dám tái phạm, thì cho dù đó là thiên la địa võng cũng không làm được gì bà. Tiếc rằng lần này bà hết khôn lại đến dại, muốn tiếp tục giết người. Bây giờ chứng cứ rành rành, bà hết đường viện cớ chối cãi nữa rồi. Gì mà muốn tiếp tục giết người? Ta nghe không hiểu. Bà dùng lại phương pháp cũ, đem bột chì trộn vào cơm với ý đồ sát hại Chu lão già. Bà còn dám chối à? Ta không có. Công tôn tiên sinh, ta phát hiện miếng chì và bạc này dưới tủ bếp trong nhà bếp. Miếng chì đã được gọt đi một ít rồi. Bà gọt một ít bột chì, sau đó mài thành bột,
Tiếp theo bà trộn vào trong cơm trắng. Ta không có. Không biết ai để mấy thứ đó dưới tủ. Không liên quan tới ta. Bà đừng chối cãi nữa. Nhìn đây. Đống bột chì này được sàng lọc ra từ chén cơm trắng của Chu lão già. Tuy bà mài rất nhuyễn, mắt thường không thấy được, nhưng mà sau khi đốt tan chảy, bột chì trong bột chén cơm có nhiều như vậy. Cứ tiếp tục như vậy, không tới 3 tháng, Chu lão già tự nhiên sẽ chết bất đắc kỳ tử. Không thể nào. Lão già đã ăn hết chén cơm đó rồi mà. Không, bà sai rồi. Cơm bà nấu cho ta không dám ăn hạt nào. Nhưng lúc bà không để ý, ta lén đánh trao gói lại, sau đó đem tới huyện nha rồi. Bà còn gì để nói nữa không? Đó là các người muốn vu khống ta. Các người đã nhận định ta chính là hung thủ. Ai mà biết được bột chì này có phải là các người bỏ vô không? Bà vẫn không phục. Không phục. Vậy ta... Được. Vậy ta hỏi bà, chén cơm trắng này do chính tay bà do gạo nấu chín, vừa từ trong bếp bưng ra, không ai đụng vào đúng không? Đúng. Công tôn tiên sinh lập tức đem chén cơm này về kiểm tra. Đốt cháy ra bột chì ở ngay trước mặt mọi người. Triển mổ phải xem lần này bà ấy có chịu nhận tội không. Đại nhân, xin đại nhân tha mạng. Đại nhân. Liễu Như Hoa, bây giờ có đầy đủ nhân chứng vật chứng, ngươi còn gì để nói nữa không? Dân phụ biết lỗi rồi. Dân phụ không đã nhất thời hồ đồ vì muốn làm chính thê mà ra tay sát hại phu nhân. Bây giờ dân phụ đã hối hận rồi. Mong bao đại nhân tha thứ cho dân phụ vô tri, xử tội khoan dung. Im miệng. Hôm đó đến nay, ngươi nhiều lần chối cãi không nhận, không hề có ý ra vẻ ăn năn hối cải. Nếu không phải có chứng cứ rành rành thì ngươi chịu nhận tội dễ dàng như vậy sao? Vụ án Chu phu nhân bị mưu sát, hôm nay sự thật đã được phơi bày. Dưới đường nghe phán, Liễu Như Hoa, ngươi thân là tiểu thiếp của Chu gia, không muốn cả nhà hòa thuận ấm êm, ngược lại vì muốn được làm chính thê, đã trộn bột chì xen lẫn vào trong cơm trắng để sát hại phu nhân Chu gia. Phạm nhân suy nghĩ tỉ mỉ, thủ đoạn lòng dạ ác độc khiến cho lòng người căm phẫn. Sau khi sát hại, ngươi vì che đậy tội ác của mình, cho nên lấy người khác làm kẻ chịu tội thay. Hành động xảo quyệt độc ác của ngươi đã là trời đất khó tha, làm cho mọi người phẫn nộ. Ý đồ của ngươi quả là bị ổi, đúng là tội không thể tha. Bổn phủ chiếu theo luật lệ Đại Tống, phán ngươi tội chém đầu. Người đâu? Có. Dạy bà ta vào đại lao, thu hậu xử trảm. Dạ. Bãi đường. Chu Minh Đức, liên quan tới vụ án Tôn phu nhân bị hại, bổn phủ xử như vậy, ngươi có hài lòng không? Đa tạ bao đại nhân, tiểu nhân cảm kích vô cùng. Công tôn tiên sinh, tiểu nhân sai rồi. Năm xưa ông đã cố hết sức cứu phu nhân ta không những không đa tạ ông, còn tin vào lời của Như Hoa, xém chút nữa giết sai người tốt rồi. Ta đúng là tội đáng muôn chết mà. Thôi bỏ đi. Cũng qua 16 năm rồi, những tổn thương đó ta đã quên hết rồi. Không được. Ông tha cho ta, chỉ làm lương tâm ta thấy ray rứt. Ông để ta bù đắp cho ông được không? Bù đắp à? Ông muốn bù đắp như thế nào đây? Ông muốn bù đắp bằng tiền phải không? Ông tưởng là chỉ có tiền có thể mua lại được thời gian 16 năm của ta sao? Ông tưởng chỉ cần có tiền có thể mua lại được tất cả những thứ ta đã mất trong 16 năm qua? Không phải vậy đâu. Không. Hay là ông muốn ngồi tù, bù đắp lại nỗi dai dứt và bất an trong lòng ông? Ông tưởng chỉ cần ngồi tù thì có thể xóa mất nỗi đau và oán hận của ta sao? Ta cho ông biết, không được đâu. Dấu ấn đó in sâu trong tim ta, mãi mãi cũng không thể xóa được. Công tôn tiên sinh. Xin lỗi đại nhân, học trò thất lễ.
Xem ra vụ án này nó đã làm tổn thương Công Tôn tiên sinh quá sâu rồi. Trong lòng học trò đúng là thấy hơi oán hận, không nhắc cũng được. Chú lão già, ông về đi. Bây giờ cho dù ông có nói gì, làm gì đi nữa cũng không cứu vãn được đâu. Nó chỉ để lại tổn thương mà thôi. Ngươi về đi. Dạ. Đa tạ Bào đại nhân và Công Tôn tiên sinh rộng lòng độ lượng. Tiểu nhân cáo lui. Vụ án đã được kết thúc. Không lâu nữa chúng ta sẽ phải rời khỏi huyện Bảo Lai. Công Tôn tiên sinh là người không vướng bận. Nếu như trong lòng ông có oán hận gì, hãy buông bỏ ở đây, đừng để trong lòng nữa. Phim được Học dịch trò và biết lồng rồi. tiếng tại Phim TV.